Sếu đã về, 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 sếu đã về. Đi thôi, bọn tớ đi làm tổ đây. Để tụi mình giúp các bạn một tay nha. Đi đây, chào những người bạn dùng đầm lầy. Sang năm lại về thăm bọn tớ nha. Chắc chắn rồi, bọn tớ sẽ về mà. Yên tâm đi. Oh yeah. Oh yeah. Thank you.
Xéo về kìa, xéo về kìa, xéo về kìa, xéo về kìa, xéo về rồi, xéo về rồi, bọn tớ ở đây nè. Nhà máy mọc lên, khu đầm này thành nơi chứa nước thải. Hay mình đi tiếp, tìm nơi nào tốt hơn. Em không muốn con mình sinh ra và lớn lên ở đây. Anh sinh ra ở đây, em cũng sinh ra ở đây. Nhiều thế hệ xéo đã sinh ra ở đây rồi. Đây là quê hương của chúng mình mà, sao lại phải bỏ đi chứ? Chúng ta phải cùng nhau bắt tay xây dựng lại thôi. Tất cả dân cư đầm lầy, hãy cùng chung tay cùng nhà xéo xây dựng lại ngôi nhà chung của chúng ta. Các bạn có đồng ý hay không? Đồng ý. Đồng ý, đồng ý. Đàn xéo có trở về hay không nữa. Hy vọng một ngày nào đó đàn xéo sẽ trở về. Đi thôi em.